Chào các bạn, hôm nay mình ốp gạch men cạnh liếp nhà xưởng ở quận Bình Tân. Ở đây mình ốp gạch bằng xi măng, nên trước tiên mình phải tưới cho nước thấm ướt tường để khi ốp gạch được bảo đảm. Sau khi đã cân cốt lấy mực và mình ốp gạch. Khi ốp gạch cạnh liếp giáp với tường, mình phải cặp ke cho vuông góc với tường. Và sau đây là quá trình mình ốp gạch nhà xưởng ở quận Bình Tân. Video của mình đến đây kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.